chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Mình là Lão Ngô đây. Thì trong video lần trước thì mình cũng đã đề cập tới các bạn 6 cái mục để giúp các bạn xây dựng câu lạc bộ bóng đá của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ đi làm mục đầu tiên nha, đó là chọn cầu thủ và thành lập đội bóng. Bây giờ chúng ta vào game nào. Thì điều đầu tiên là các bạn vô đội bóng nè. Và sau đó là chúng ta sẽ bấm vào chọn cái đội hình. Thì ở đây nó sẽ hiện lên cho tất cả các bạn thấy cái cái chung chung đây là tên là số áo, tên số áo của cầu thủ của đội bóng của mình à. Thì ở đây mình sẽ xem được cái vị trí của cầu thủ như là thủ môn, trung vệ, rồi tiền vệ, tiền đạo, rồi các cầu thủ dự bị, và mình coi được cái độ tuổi của cầu thủ. Đội hình mình thì già lắm các bạn. Thì sáng mình cũng mới có tuyển được chuyển nhượng được có mấy người à, sáu sáu cầu thủ mới. Hai, một, một, hai, ba, bốn, năm, sáu cầu thủ mới. Thì cái ở cái chế độ này thì mình xem được cái vị trí nè, độ tuổi nè, rồi khả năng đặc biệt của cầu thủ. Như cái cầu thủ này của mình đây, thì đây là vị trí là trung vệ nhưng mà có thể đá lệch trái được, thì có cái kỹ năng là chống bóng bổng này các bạn. Để chống bóng bổng, vị trí là DL và DC. Thì mình cũng có thể đào tạo được các vị trí khác, và mình khuyên các bạn là không nên đào tạo các cầu thủ này làm gì, tại là nó rất mất thời gian. Cầu thủ nó lên chậm lắm các bạn, thay vì cứ để cho cầu thủ đá đúng cái vị trí đó của cầu thủ đó thì sẽ nhanh nhanh lên lắm. Thì mình bấm vô mình bấm vô các kỹ năng này, mình sẽ xem được cái chỉ số của cầu thủ đó, như phòng thủ nè, tấn công, thể chất. Thì phòng thủ nó chiếm được 50%, tấn công thì có 25% thôi. Còn thể lực thì chiếm 37%. Kỹ năng thể lực và tâm lý là mức độ trung bình. Thì thêm 3% nữa sẽ lên cấp độ giỏi này các bạn thấy không? Đây. Thì sau khi các bạn làm quen với các cầu thủ và xem qua cái hồ sơ của cầu thủ mà mình xem nó là nòng cốt á, thì ví dụ như đây là DC có kỹ năng chống bóng bổng, 26 tuổi, rồi mình giữ lại để cho vô đội hình 1. Còn cầu thủ DR này là hậu vệ cánh phải. Thì đây là cầu thủ sáng mình mới chuyển nhượng xong này các bạn. Thì có tốc độ, không có kỹ năng này cũng vậy nha các bạn, mình không nên đào tạo làm gì, nó rất mất thời gian. Tự cầu thủ nó sẽ lên được các phần trăm chỉ số này, chỉ số phòng thủ, tấn công, thể chất này nó sẽ tự lên thôi. Thì sau khi các bạn làm quen với các cầu thủ và xem qua cái hồ sơ cầu thủ mà mình xem nó là cái nòng cốt cho cái đội hình hình mà mình muốn chiến đấu người ta đó, thì điều tiếp theo các bạn cần làm gì là xem cái đội hình hiện tại mình đã phù hợp với cái lối chơi mình chưa.
Ví dụ mà các bạn muốn chơi tấn công hoặc là phòng ngự, tấn công hoặc phòng ngự thì mình sẽ chơi cái đội hình khác. Như là ở đây mình có cái đội hình mà ngày hôm qua các bạn thấy đó là 4222 đây, 4222 là cái đội hình này là nó sẽ không có thiên về tấn công mà nó cũng không có thiên về phòng ngự, nó là lối chơi bình thường này, các bạn thấy không? Đó là lối chơi bình thường thì nó có thể chuyển trạng thái từ tấn công về phòng ngự hoặc là chuyển trạng thái về phòng ngự lên tấn công. Và đặc biệt quan trọng là mình để cái lối chơi này thì nó linh hoạt hơn các bạn ạ. Còn mà mình chơi cái đội hình tấn công này đi thì nó chuyển trạng thái về phòng ngự nó gặp khó khăn hơn cái đội hình hồi nãy một chút. Đó thì mình chơi đội hình tấn công thì mà mình xếp cầu thủ lên. Ví dụ mà chơi cái đội hình như mình là 4-3-2-1 này đi thì mình sẽ chọn tiền đạo cắm và mình giữ nha các bạn, giữ nha, giữ nha, chứ đừng có nhấn một cái nó sẽ vô cái hồ sơ cầu thủ của bạn đó. Mình giữ nè, mình kéo vô cái vị trí tiền đạo ở đây đó, tiền đạo ở đây rồi mình thả vô là nó sẽ vô. Còn không muốn nữa thì các bạn sẽ nhấn nút quay lại và áp dụng nó, là cái cầu thủ số 10 vẫn nằm ở đây. Tránh cái tình trạng là các bạn kéo kéo cầu thủ thay vào đây rồi nhưng là các bạn lại muốn cho cầu thủ đã lùi hơn, nó sẽ xuất hiện cái dấu chấm than này, các bạn thấy không? Nó sẽ xuất hiện cái dấu chấm than quanh ờ, cái số áo đó. Đó là cái dấu chấm than này, các bạn hiểu nó là cái gì không? Đó là cầu thủ nó không đá đúng cái vị trí của nó không đá đúng vị trí của nó. Một khi mà cầu thủ đã không đúng vị trí của nó thì nó sẽ lúc mà nó đá nó sẽ dễ bị gặp chấn thương nè, rồi dễ bị mất thể lực, rồi cái phong độ nó sa sút đi. Phong độ sa sút thì nó ảnh hưởng cái tinh thần. Đây, tinh thần tinh thần mà nó xuống cái mức trung bình như cầu thủ này á, này, tinh thần này nó xuống cái mức này thôi, màu màu vàng này thôi là vô trận đấu là nó đã đá giống như kiểu là đi bộ không à các bạn ạ. Đi bộ không à các bạn ạ. Nên là mình để đúng vị trí. Ví dụ như cái anh chàng ST này, anh chàng tiền đạo này nó chỉ có hoạt động xung quanh cái vòng ô chủ nhật này thôi đó, chứ nó không có đi xuống đây được. Đó, đây đâu có chỗ đâu mà đi xuống. Mình thả đúng cái chỗ này thì nó sẽ không xuất hiện lên dấu chấm than. Mà trước khi mà mình chọn cầu thủ từ cái băng ghế dự bị này lên á, đây là băng ghế dự bị này các bạn, đây nguyên hàng này là nguyên từ đây tới đây tới đây tới đây, đây là băng ghế dự bị này các bạn, thì mình phải xem cầu thủ đó cái vị trí đó đá ở vị trí nào, như là ST, rồi kỹ năng tấn công này, thông số này, mình phải xem kỹ các thông tin và các thuộc tính cầu thủ rồi trước khi mà mình thả vô trong đội hình một này. Đó là cách xây dựng đội hình chuẩn nhất hiện nay. Đó. Để tránh cái hiện tượng là bạn để cái thằng ST xuống làm hậu vệ đâu được.
Rồi trên cái vùng trên này đâu có ai trên vùng trên này đâu có ai đâu mà ghi bàn cho bạn được. Chẳng lẽ bạn đưa thằng thủ môn lên đây cũng đâu được. Đó, các bạn phải xem cái thuộc tính của nó, vị trí vai trò của nó như thế nào. Nó là tiền đạo thì phải để cho nó đá ở tiền đạo, không còn nó là MC tiền vệ thì phải để cho nó đá ở vị trí trung tuyến giữa sân. Còn anh chàng nào mà đá lệch lệch phải, tấn công lệch phải, chạy cánh thì mình hãy cho nó chạy cánh. Còn mình ở đây thì mình tuyển được chiêu mộ được một anh chàng nó là nhiều vị trí, nhiều vai trò, như là chạy cánh trái, chạy cánh phải, hoặc là đá tiền đạo cắm cũng được. Thì mình cũng nên khuyến khích các bạn là chuyển nhượng và tìm ra được mấy cái anh chàng mà có nhiều cái vai trò này rất là lợi nha các bạn. Các bạn muốn xếp bên này cho nó đá ở tiền đạo cắm được, mà đá bên cánh phải cũng được. Đó, thấy các bạn thấy không, ví dụ mà mình xếp hai anh chàng đá đá cùng một chỗ ở đây thì hệ thống nó sẽ báo ngay cho mình là rất đông cầu thủ ở một bên cạnh đó, nó sẽ không hợp lý trong cái đội hình của mình. Thì khi mà các bạn đã xây dựng được một cái đội hình mà các bạn ưng ý rồi đó, từ thủ môn cho tới hậu vệ biên, rồi trung vệ, cho tới tiền vệ, cho tới tiền đạo, thì bạn bấm vô đây và thiết lập đội hình, và mình sẽ lưu nó lại, lưu nó lại để lần sau các bạn có thay đổi thay đổi đó, thay đổi thì nó đã có sẵn ở đây rồi. Đây, mình quay lại cái đội hình mà các bạn đã thấy trước đó là 4222 nha. Đó, nó rất là nhanh các bạn ạ, chỉ đơn giản vậy thôi. Và cái chiến thuật nó cũng lưu sẵn cho mình, hệ thống sẽ lưu sẵn cho mình, hệ thống sẽ lưu sẵn cho mình nha. Rõ hơn mà mình mới hướng dẫn các bạn xếp thôi. Đây. Đó. Rồi, chốt lại video ngày hôm nay thì mình nhắc lại là trước tiên bạn muốn thiết lập một cái đội hình, lựa chọn cầu thủ phù hợp thì bạn phải xem thông tin cầu thủ là cái thứ nhất nè. Xem thông tin cầu thủ là cái thứ nhất. Vị trí vai trò, vị trí vai trò, vị trí vai trò. Rồi độ tuổi, nó già quá thì mình bỏ đi, còn trẻ tầm từ 22 trở lên 25 thì mình giữ lại, còn mà già quá thì mình cho dự bị rồi mình để tập luyện cùng với các cầu thủ đội 1 thôi. Đó. Và điều thứ hai đó là các bạn xếp đội hình di chuyển giữ nha, giữ cầu thủ nè, chứ đừng có kích vào như vậy. Đó, giữ và di chuyển đúng cái vị trí mà cầu thủ đó nó đảm nhiệm. Như là tiền đạo thì mình phải xếp ở tiền đạo, tiền đạo thì mình phải xếp ở tiền đạo. Hậu vệ biên thì mình phải xếp ở hậu vệ biên, chứ hậu vệ biên là mình không thể xếp lên mà đá hộ công như thế này được, thì nó sẽ báo ngay dấu chấm than, dấu chấm than đó nó sẽ rất là hại cho cầu thủ của mình nha các bạn. Rồi thì video clip tới đây mình cũng hơi dài rồi các bạn. Thì tất cả các nội dung chủ yếu xoay quanh cái mục số 1 là thiết
lựa chọn cầu thủ và thiết lập đội hình thì mình cũng đã hướng dẫn chi tiết cho các bạn rồi. Thì à, trên đây là những cái gì mà mình biết và mình chia sẻ lại cho các bạn thôi. Còn các bạn nào mà biết rồi á, hoặc là giỏi rồi thì thông cảm cho mình nha. Đây là cái video mà mình hướng dẫn cho các bạn nào mới chơi top 11 thôi. Còn mà tất cả các anh, các em, các chị đã chơi qua rồi mà xem video này mà có ném gạch mình thì bỏ qua cho mình đi nha. Rồi, video của mình sẽ kết thúc tại đây và chúc tất cả mọi người có một buổi tối an lành bên gia đình và người thân. Chào tạm biệt.